Tiếng mấy lon nào? Chào chào em là uống đâu ba lon. Tâm mưa tại con chắc nhớ nhà nha. Yeah, thôi vô cái đi. Mình chậm thì mình thi lại, đi đâu mà chậm như vậy. Không, anh chiều bị cái chỗ từ thanh điển anh chủ qua. Có gì đâu mà ngại. Thế từ đầu anh ráng kéo lên mà không bị từ nữa. Đứng lên qua. Không có gì mà qua gạo. Mình chậm mình thi lại. Vừa quá mà bà chủ ơi, bà chủ hả? Vừa quá giảm giá, thấy không đi đây nhậu mưa về giảm giá đi không? Giảm giá đó, mưa lớn luôn rồi hôm nay luôn á. Đứng hết luôn nào. Giờ tăng hết rồi. Thế là không có nước á thằng ơi. Chứ mình nữa không có nước. Không có nước. Nào xuống đi. Người dính là dính thế nào? Vừa lớn luôn mà. Thế là đúng. Vừa quá luôn. Ăn nhậu gì vậy chú quán? À vâng. Bây giờ là mình về luôn chú quán, khỏi tính tiền luôn á. Giờ về luôn. Bây giờ về không biết có nào luôn á, không tính được đâu. Sao lạnh rung quá vậy? Lạnh rung luôn. Thật là luôn. Rung sao mà rung. Đây là sở những đám cưới mà quê rất là mưa nha. Đi ra luôn á. Do đi nhậu mà không coi thời tiết mà. Đi nhậu cũng khổ á, đi nhậu cũng khổ. Còn không à? Đúng 8 lần chứ.
có kèo đâu má. Lương nào, lương nào cũng mưa rồi. Rồi. Quay clip bạn của nhiều này mới mốt mà. Có mưa hết rồi, có mưa hết rồi. Anh đây lấy bụi, mất cồn nữa không? Có thêm cồn đây. Mưa như bão luôn à. Nước trẻ này chứ không? Nước nước gần tay cổ luôn à. Đúng không kịp anh, đúng không kịp á. Giỏi dữ mày. Giỏi dữ mày. Để cho anh thụ dùng cho không, để qua đây cái đây. Hôm nay còn không, không không sao đâu thụ rồi. mồi quá trời đây mà sao vậy? Đúng rồi.